Chào các bạn, hôm nay mình lại trở lại với loạt video dành cho các bạn nữ. Mình sẽ nói về một vấn đề rất là thông thường mà đa số chị em phụ nữ chúng ta hay mắc phải, đó là bệnh huyết trắng. Huyết trắng là một cái dịch nhầy của âm đạo, nó có vai trò bảo vệ vùng kín cũng như là vai trò sinh lý. Nó vốn không có mùi các bạn, và nó có màu trắng sữa hoặc là trắng trong. Mỗi ngày cơ thể của chúng ta tiết ra khoảng 1 cho đến 4 ml huyết trắng. Ở những cái giai đoạn chu kỳ kinh nguyệt là sau rụng trứng, hoặc là khi mang thai, hoặc là khi chúng ta làm nặng, thì lượng huyết trắng có thể tăng lên. Thật ra thì nó cũng là huyết trắng sinh lý bình thường thôi. Tuy nhiên nếu mà nó tăng quá nhiều, hoặc là nó kéo dài nhiều ngày á, thì nó lại trở thành một cái vấn đề bất bình thường, và khi đó chúng ta cần phải giải quyết. Cái dạng huyết trắng thứ hai là huyết trắng bệnh lý, mà chúng ta vẫn thường gọi là khí hư. Có thể nó là do bị nhiễm tạp trùng, nhiễm nấm candida hoặc là nhiễm trichomonas. Nó thường có mùi hôi, có khi có mùi tanh, có khi có bọt. Nó có thể có màu vàng, màu xanh hoặc là màu vàng xanh, và nó thường gây ra cảm giác ngứa ngáy, khó chịu. Một cái dạng huyết trắng thứ ba là liên quan đến những cái vấn đề bệnh lý của cơ thể. Thí dụ như là viêm cổ tử cung hoặc là u xơ tử cung chẳng hạn. Thì có những trường hợp á, khi mà xét nghiệm các kiểu rồi không bị nhiễm tạp trùng, tức là có nhiễm nhưng mà chỉ ở một mức độ cho phép, hoặc là không bị nấm, không bị những cái bệnh lý gì hết, nhưng vẫn bị huyết trắng. Và có những trường hợp các bác sĩ, thì ở những trường hợp này các bác sĩ vẫn kết luận là viêm lộ tuyến cổ tử cung. Và đó là trường hợp mà của mình cách đây khoảng 30-40 năm về trước. Mình đi hầu hết các bệnh viện và các bác sĩ đều bảo rằng không có gì hết, về vệ sinh đi, về lập gia đình đi, rồi khi đó sẽ đốt gì đó. Giá mà ngày đó mình biết diện chẩn thì mọi chuyện nó đã đơn giản, nó đã nhỏ như con thỏ vậy đó. Mà nó không phải là nhỏ như con thỏ, mà nó nhỏ như cọng cỏ các bạn. Ngày nay á, có nhiều bạn á, mình thấy là các bạn vệ sinh quá kỹ. Các bạn dùng xà bông, các bạn rửa sâu vào, rồi các bạn thậm chí trên mạng mình thấy có bạn hướng dẫn sử dụng baking soda. Thì các bạn biết là cái huyết trắng của chúng ta nó có cái độ pH là 4.5, nó có tính axit nhẹ. Và xà bông á, thì cái độ pH của nó là khoảng 9, còn baking soda thì 10 hay 11 gì đó. Thì chúng ta dùng một vài lần không sao, nhưng nếu chúng ta dùng kéo dài, mỗi ngày chúng ta đều dùng, hoặc là cứ 2-3 ngày chúng ta lại dùng, thì lâu ngày nó sẽ tạo ra một cái sự mất cân bằng độ pH. Và cái gì cũng vậy, khi mà nó mất cân bằng thì nó sẽ gây ra bệnh thôi. Theo mình, tốt nhất chúng ta vệ sinh thông thường bằng nước sạch là được, hoặc thỉnh thoảng chúng ta có thể dùng nước muối sinh lý, tức là nước muối loãng. Các bạn đừng nên dùng nước muối đậm. Có nhiều bạn nghĩ rằng thôi dùng nước muối nhiều một chút cho nó chắc ăn, thì hoàn toàn không phải là như vậy. Khi đó nhiều khi nó lại không có hiệu quả, mà chúng ta dùng lâu dài á, nó lại gây ra thâm xấu. Chúng ta sẽ tiến hành chữa bệnh, và các bạn nên tìm xem video giải mã 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết. Chỉ với việc thực hiện 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết là chúng ta có thể giải quyết được cái bệnh huyết trắng rồi.
bởi vì nó sẽ tác động vào hết những cái vùng nội tiết tố và những cái vùng ảnh hưởng. Nó có tác dụng tăng đề kháng, tăng cường tính miễn nhiễm. Và sau đó chúng ta sẽ tác động vào những vùng phản chiếu. Không biết các bạn đã có xem video chữa rong kinh, bế kinh hay là đau bụng kinh của mình chưa? Thì không biết là các bạn còn nhớ về những cái đồ hình phản chiếu hay không? Chúng ta tác động vào những cái vùng phản chiếu và những cái vùng đồng ứng trên cơ thể của chúng ta. Những vùng phản chiếu trên khuôn mặt của chúng ta. Cái vùng mũi phản chiếu của sống lưng và cũng là của vùng tử cung. Hai con mắt là hai vùng trứng. Vùng môi trên và môi dưới đều là phản chiếu của tử cung và buồng trứng. Và thậm chí hai bên thái dương đều là phản chiếu của cơ quan sinh dục. Chúng ta dùng cây lan, nếu có cây lan này, cây lan đôi, chúng ta tác động vào thì nó tiện hơn. Nếu không có thì chúng ta có thể dùng cây lan hai đầu nè, có một đầu dương và một đầu âm. Chúng ta xem coi cơ thể của chúng ta đang hàn hay nhiệt để chúng ta có những cái tác động thích hợp. Chúng ta tác động vào. Và nếu chúng ta không có cây lan thì chúng ta có thể dùng một cái giò, hoặc là chúng ta dùng một cái đầu đũa inox như mình vẫn thường hay hướng dẫn. Chúng ta tác động vào. Chúng ta có thể dùng kỹ thuật tô màu, hoặc là chúng ta gạch vào những cái vùng phản chiếu. Khi cái tác động vào cái vùng môi trên thì các bạn cũng làm mức độ vừa phải thôi. Các bạn không làm quá nhiều, bởi vì đây là cái vùng nội tiết tố. Chúng ta tác động nhiều nó có thể gây ra cái sự hưng phấn. Thì khi đó chúng ta nên tác động nhiều vào cái vùng dưới. Hoặc chúng ta có thể dùng hai ngón tay, một ngón ở môi trên, một ngón ở môi dưới. Chúng ta chà. Và thậm chí chúng ta có thể dùng nguyên bàn tay chúng ta chà. Vì vậy mà mình vẫn thường nói với các bạn là chúng ta thực hiện đều đặn 12 động tác xoa mặt và 6 vùng phản chiếu thì chúng ta không có lo ngại về một cái bệnh lý nào hết. Thì nếu sau khi chúng ta lăn gạch nó vẫn chưa có hiệu quả thì chúng ta tiếp tục hơ. Và thường thì chúng ta nên hơ. Chúng ta sẽ hơ vào những cái vùng phản chiếu, nhất là cái vùng này. Rồi chúng ta hơ vào những vùng đồng ứng. Chúng ta làm hai ngón tay để như thế này, nó sẽ đồng ứng. Hai ngón tay là hai chân. Chúng ta hơ vào. Chúng ta có thể dùng ngải cứu hoặc máy sấy tóc. Ngải cứu các bạn có thể mua ở hầu hết những cái nhà thuốc, nhất là những cái nhà thuốc đông y, hoặc là những nơi bán dụng cụ y tế đều có. Nếu các bạn không mua được ngải cứu của Diện Chẩn thì các bạn hãy đến những nơi đó để các bạn mua. Và nếu không có thì các bạn có thể dùng máy sấy tóc. Trong cơ thể của chúng ta có rất nhiều chim, có rất nhiều con chim. Đó là cái sự ví von của các thầy và các anh chị đi trước, chứ không phải mình nói. Mình chỉ nói cho vui vui vậy. Chúng ta tạo ra cái đồng ứng. Chúng ta hơ vào. Nên là bắt nóng thì chúng ta hơ kỹ. Nhưng mỗi vùng như vậy thì chúng ta cũng hơ chừng khoảng 20 cho đến 30 giây thôi, chứ chúng ta không hơ quá lâu. Hơ quá lâu thì nó lại làm nóng, làm khô. Khi đó chúng ta lại phải mất công bấm cái bộ tăng tiết dịch trở lại. Chúng ta tạo những cái đồng ứng.
Đây cũng là một cái đồng ứng nè các bạn. Rồi đây, những cái đồng ứng chúng ta có ở hai tay và cả hai kheo chân. Rồi chúng ta cũng có cái đồng ứng là hai bàn chân khép lại. Chúng ta hơ vào, tìm điểm nóng, bởi vì những cái điểm mà mắc nóng chính là những cái nơi giải quyết bệnh. Nếu vẫn chưa có kết quả thì chúng ta lại hơ đại huyệt, tức là hơ trực tiếp. Và thỉnh thoảng các bạn cũng nên hơ đại huyệt, bởi vì hơ đại huyệt nó không chỉ giúp chúng ta giải quyết cái bệnh huyết trắng này, mà nó còn có thể giải quyết hầu hết những cái bệnh phụ khoa khác, và kể cả những cái bệnh lý khác trong cơ thể của chúng ta. Nó giúp nâng tổng trạng của cơ thể chúng ta lên nữa. Vì vậy mà khoảng 1 hoặc là 2 tháng các bạn nên hơ đại huyệt một lần. Các bạn có thể xem lại video hơ đại huyệt mình đã có chia sẻ hơn 1 năm nay rồi. Và các bạn cũng nên hơ đây cũng có thể sẽ là cái vùng trực tiếp. Chúng ta hơ vào cái vùng bụng dưới nè, cái vùng bụng dưới của chúng ta nè. Các bạn hơ vào, các bạn cũng có thể vừa lăn rồi hơ. Và chúng ta cũng hơ vào cái vùng sau lưng, nhất là cái vùng cột sống khoảng trên cái vùng thắt xương cột của chúng ta đó, tức là cái khoảng L1 cho đến L5, khoảng bao nhiêu đây nè, trên vùng xương cột. Cái đốt L3 nó vốn liên hệ với cái vùng tử cung, thì chúng ta cứ hơ cái khoảng mấy trên vùng xương cột đi, một cái đoạn như vậy á, các bạn hơ vào. Cái việc hơ nó rất là có hiệu quả luôn. Thành ra nếu các bạn không có ngại cứu thì các bạn cũng nên dùng máy sấy tóc để hơ. Và bao giờ cũng vậy, cũng có những cái trường hợp không biết là các bạn bị một cái bệnh lý nào đó, hay là các bạn bị quá nặng đi, các bạn hơ vẫn chưa có hiệu quả, thì khi đó chúng ta sẽ bấm bộ huyệt. Thì bởi vì đây là vấn đề liên quan đến vấn đề nội tiết tố, chúng ta sẽ bấm bộ nội tiết tố. Gồm các huyệt. Thứ nhất là huyệt 26 nằm giữa hai đầu mày. Huyệt số 8 nằm trên sống mũi. Và thực ra nó không phải nằm ngang hai đầu mắt đâu, mà nó nằm ngang giữa hai tròng đen con mắt. Huyệt 20 nằm ở hai bên huyệt số 8, bên trái, bên phải. Huyệt 63 nằm ngay nhân trung. Huyệt số 7 nằm từ giữa lồng mũi kéo xuống, nằm trên cái đường đi ngang qua nhân trung, bên trái, bên phải. Huyệt 113 từ ngay chân mũi kéo xuống, nằm kế huyệt số 7, bên trái, bên phải. Huyệt 17 nằm từ mép miệng kéo lên, ngang với huyệt 113, bên trái, bên phải. Sau đó chúng ta sẽ bấm bộ điều hòa, bởi vì cơ thể nó đang mất cân bằng mà. Chúng ta sẽ bấm bộ điều hòa gồm các huyệt. Thứ nhất là huyệt 34, từ đầu mày chết lên, bên trái, bên phải. Huyệt 290 từ ngay huyệt 61 nè, chúng ta kéo lên và nó nằm ngang với huyệt số 1, bên trái, bên phải. Huyệt 156 mé ngoài đường cong ụ cằm, bên trái, bên phải. Huyệt 39 từ chân mũi kéo ngang qua và nằm trên nếp nhăn má miệng, chỉ có ở bên trái. Huyệt 19 nằm ngay dưới chân mũi trên rãnh nhân trung. Cuối cùng là huyệt 50
từ chân mũi kéo ngang qua giữa tròng đen con mắt kéo xuống. Sau đó chúng ta sẽ bấm bộ vị. Đây là những cái huyệt đạo nó liên hệ với tử cung, và mình đã cố gắng đưa vào hầu hết những cái huyệt liên quan đến tử cung và buồng trứng, cũng như là những cái huyệt liên quan đến cái huyết trắng. Thì gồm các huyệt. Thứ nhất là huyệt 16, nằm ở ngay chân lỗ tai, ở mé trên bên trái, bên phải. Huyệt 61 nằm ngay hốc mũi bên trái, bên phải. Huyệt 287 nằm ngay dưới chân của lỗ mũi bên trái, bên phải. Huyệt số 1 nằm trên sống mũi. Huyệt số 3 từ ngay hốc mũi kéo ngang qua giữa tròng đen con mắt kéo xuống bên trái, bên phải. Huyệt 37 ngay trung điểm của đường cong cánh mũi, kéo ngang qua giữa tròng đen con mắt kéo xuống, chỉ có ở bên trái. Huyệt 63 nằm ngay nhân trung. Huyệt 87 nằm ở trên vùng cao nhất của ụ cằm, nằm ở ngay cái trục giữa. Huyệt số 7 bên trái, bên phải. Huyệt 53 nằm ngay ở dưới rãnh nhân trung, tức là dưới huyệt 63 và nằm trên cái mép môi trên. Huyệt 127 nằm ở hõm môi dưới. Huyệt 22 nằm dưới huyệt 127 và nằm trên cái đường cong ụ cằm. Cuối cùng là huyệt số 0 bên trái, bên phải. Các bạn dùng kỹ thuật ấn nhúng 3 cái hoặc là dây 30 vòng, và các bạn nhớ là chấm vào cù là. Các bạn có thể bấm thêm bộ tiêu viêm. Bộ tiêu viêm này mình đã hướng dẫn khá nhiều lần, cho nên hôm nay mình sẽ không nhắc lại tại đây. Có nhiều khi á, các bạn bấm hoài như vậy á, nhiều khi các bạn cảm thấy nó, có nhiều bạn bấm quá mạnh á, nhiều khi sợ nó chai huyệt luôn á, thì có nhiều bạn lại không thích bấm, mà các bạn dùng cao salon pass, các bạn cắt những miếng nhỏ cạnh 3 đến 4 mm, các bạn dán vào không mà không bấm cũng vẫn được. Và sau khi bấm thì các bạn cũng nhớ là lăn, hơ và những vùng phản chiếu và đồng ứng, cũng giống như mình đã giới thiệu ở phần đầu. Các bạn sẽ làm ngày 1 cho đến 2 lần, và các bạn chỉ cần làm vài ngày là đã có kết quả. Chúng ta không cần phải làm quá nhiều, thì chỉ như thế là chúng ta đã hoàn tất việc chữa trị. Rất là đơn giản. Thì chúng ta cũng nên kết hợp với vấn đề ăn uống. Chúng ta hạn chế những cái thức ăn có nhiều chất kích thích, và những cái nước uống như là nước dừa, nước cam nó vốn có tính âm hàn, thì chúng ta hạn chế. Có nhiều bạn mặc dù mình đã hướng dẫn như vậy, nhưng các bạn vẫn cứ thích uống nước cam, nước dừa vì các bạn thấy nó quá ngon ngọt, và các bạn nghĩ rằng nó làm mát. Thì thôi, các bạn hãy tự chiêm nghiệm đi. Nếu các bạn mà uống, các bạn thấy nó vẫn không ảnh hưởng gì, các bạn vẫn trị được bệnh, thì các bạn tiếp tục uống. Nhưng nếu mà các bạn thấy rằng căn bệnh nó vẫn cứ dây dẳng kéo dài không hết, thì lúc đó các bạn hãy lưu tâm đến những vấn đề mình nhắc nhở. Thì mình chúc mừng cho các bạn nào xem được video này, và các bạn tin và các bạn làm theo những gì mình hướng dẫn, thì các bạn sẽ giải tỏa được những cái nỗi buồn bực của các bạn bấy lâu. Và cũng qua đây thì một lần nữa mình lại thấy rằng chúng ta cần phải gửi lời tri ân đến thầy tổ Bùi Quốc Châu, và cảm ơn phương pháp diện chẩn với những cái kết quả rất là đơn giản mà tuyệt vời như thế này. Con xin cảm ơn thầy.
Mình hy vọng là video này sẽ đem đến cho các bạn niềm vui. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.